Điều tôi cần bây giờ là đàm phán trực tiếp với chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau. Trước hết tìm hiểu rõ đầu đuôi mọi chuyện và yêu cầu của đối phương. Tôi hiểu rồi. Tôi sẽ đi thương lượng với họ. Nhưng hai bên hiện đang đối đầu vũ trang. Việc liên hệ để dàn xếp đàm phán e rằng sẽ cần một thời gian. Cơ quan trưởng, bây giờ rốt cuộc phải làm sao? Bọn Vương Cầu Tử vẫn đang trốn trong tiệm thuốc viện ngầm của cậu nhỉ? Những anh em khác đều đang làm theo lời dặn của ngài, đang ở khách sạn. Bọn Vương Cầu Tử đang chờ bên ngoài. Lập tức thông báo cho cậu ta đi chấp hành một nhiệm vụ khẩn cấp. Nhớ kỹ, nhiệm vụ này chỉ được thành công, không được thất bại. Ra đây, mở cửa nhanh lên. Làm cái gì vậy? Các anh làm gì thế? Mấy người các cậu bắt hết bọn họ ra ngoài cho tôi. Mấy người các cậu áp giải toàn bộ bọn họ về cho tôi. Nhanh, nhanh lên, nhanh lên. Ấy, đừng động vào. Ngoan ngoãn chút đi. Đi, mau lên, theo sát nhanh lên. Có ai không? Nhanh lên, đi lục soát. Theo sát. Bên này. Ra đây. Vẫn không gọi được. Có lẽ đường dây của khách sạn đã bị cắt đứt rồi. Nói vậy thì khả năng cao là cô Kiều đã rơi vào tay đội đặc vụ rồi. Anh làm cái gì vậy? Mau lục soát đi. Đội trưởng Hoàng dặn chúng ta phải nhanh chóng đến bệnh viện. Đến bệnh viện làm gì? Nghe nói tên Asahina kia tốt số, vẫn chưa chết hẳn đâu. Chúng ta phải tiện hắn thêm một đoạn nữa. Cơ quan trưởng, lãnh sự Imai lại thúc giục rồi. Hỏi đã liên lạc xong với phía chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau chưa? Nói với anh ta tôi đang sắp xếp. Sắp xong rồi. Đi đi. Hỏi Vương Cầu Tử xác nhận tiến triển. Đại ca, đã tham vào kiểu sân trước sân sau rồi, có hơi kỳ lạ. Bình thường đều là người của bang đại hào, cảnh giác nghiêm ngặt. Hôm nay không hiểu sao lại trống trơn hết. Chỉ thấy phi tử ra ngoài tuần tra một mình. Ngoài ra, chốt cảnh sát tuần tra ở giao lộ cũng chỉ còn 2 người trực ca. Sao cậu còn chưa hiểu? Bên khách sạn Đông Á làm lớn chuyện rồi. Cảnh sát Bồ Đào Nha và bang đại hào đều đang đổ về bên này. Giờ là cơ hội tốt nhất để cậu ra tay. Hiểu rồi. Đại ca cứ yên tâm, bảo đảm thành công dễ như bỡn. Không, bây giờ đừng ra tay vội. Hoãn lại một tiếng nữa hẳn hành động. Rõ. Cơ quan trưởng, vì sao phải hoãn lại một tiếng? Ra tay sớm quá, đánh trắng động cỏ. Làm sao tôi hẹn người ta tới đàm phán được nữa? Ngốc à?
Phái người mang ra ngoài. Cứ nói là lãnh sự Imai gửi cho Tessera. Mau lên. Vâng. Người Nhật nói thế nào? Imai đã yêu cầu cử đại diện đến khách sạn đàm phán, không được trong vòng 1 tiếng phải tới nơi. Theo tình hình hiện tại, chắc chắn Imai không dám ra ngoài. Muốn chính phủ cử đại diện vào đàm phán cũng bình thường. Không, Imai không chấp nhận bất kỳ quan chức chính phủ nào, mà chỉ định riêng một đại diện đàm phán khác. Hơn nữa không được đổi người, nếu không sẽ từ chối đàm phán. Hắn chỉ định ai? Nhìn trên kia kia. Gọi điện cho chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau, dục bọn họ mau đưa ra quyết định. Đây là đường dây chuyên dụng, sao lại bận được? Alo, anh Hiền. Âm Uyển. Vụ án Fukue là vụ ăn cướp vừa lạ làng. Alo, cô nói gì cơ? Âm Uyển. Âm Uyển. Chuyện gì vậy? Đầu cô Kiều sao? Đúng. Cô ấy đã nói gì? Cô ấy chỉ nói một câu, rằng vụ án Fukue là vừa ăn cướp vừa lạ làng. Gọi lại thì không gọi được nữa. Vừa ăn cướp vừa la làng. Còn khốn này, biết điều chút đi. Cậu quan trưởng. Nhìn cho kỹ đây. Cô ả họ Kiều đó nói, cô ta ở một mình trong phòng thấy sợ, muốn gọi điện thoại để xin cảnh sát giúp đỡ. Lúc đang gọi thì người của chúng ta xông vào. Cậu chắc chắn là cô ta đang liên lạc với bên cảnh sát, chứ không phải là báo tin cho ai đó. Cô ta vẫn luôn ở trong phòng, hẳn là không biết gì đâu. Cho dù có từng liên lạc với người khác cũng không truyền ra được gì đâu. Sawa Esaku, chính hắn đã giết Fukue. Nếu không làm sao giải thích được vụ án vừa ăn cướp vừa lạ làng cô Kiều nói. Cho đến giờ cuộc chuyện vụ án của Fukue vẫn leo thang từng bước. Nếu Sawa Esaku chỉ trùng hợp mượn cớ để phát huy, vậy không khỏi quá trùng hợp rồi. Tôi luôn cảm thấy vụ án của Fukue có gì đó rất kỳ quái.
Nhưng hôm nay cô Kiều nói vậy. Nếu Sawa Esako chỉ là kẻ chủ mưu đằng sau, vậy tất cả nghi vấn đều được giải quyết dễ dàng. Mọi chuyện đều có thể giải thích rồi. Đúng vậy. Cũng chỉ có như thế, mọi sự trùng hợp mới trở thành tính toán từng bước. Vậy chúng ta còn chờ gì nữa? Mau vạch trần chuyện này ra, là hắn ta xong đời rồi còn gì. Không được. Hiện giờ chúng ta không có chứng cứ trong tay, chỉ dựa vào một câu vừa ăn cướp vừa la làng của cô Kiều, chúng ta không chứng minh được gì cả. Alo. Ngài thống đốc, tôi là lãnh sự đến quốc tại Macau. Tại sao đối tượng đàm phán lại là một thương nhân người Hoa bình thường? Đang đùa tôi đấy à? Tôi không hề đùa. Đối tượng đàm phán bắt buộc phải là Hà Hiền. Tại sao? Bởi vì Hà Hiền không chỉ là lãnh đạo của Hoa giới. Lâu nay chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau cũng chịu sự thao túng của cậu ta. Tình trạng hiện giờ của Macau, lời của chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau chưa chắc đã có tác dụng. Chỉ có tên Hà Hiền này mới là người thực sự nắm quyền. Một thương nhân người Hoa thực sự có tiếng nói đến vậy sao? Nếu không thì sao chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau lại ủy quyền cậu ta có toàn quyền đại diện Macau đến đàm phán? Nhưng dẫu sao cậu ta cũng chỉ là một thương nhân. Hà Hiền không phải là thương nhân bình thường. Cậu ta là người cầm đầu lực lượng ngầm chống Nhật. Mọi phần tử và hành động chống Nhật đều chịu sự khống chế và chỉ huy âm thầm của cậu ta. Anh Imai, muốn điều tra rõ vụ án của Fukue, hoàn thành nhiệm vụ của Bộ Tư lệnh, thì bắt buộc phải đánh hạ Hà Hiền. Đừng quên, hiện giờ chính anh Imai đây cũng đang ở trong vòng vây của quân cảnh Bồ Đào Nha đấy. Chuyện này cũng đúng. Nhưng nếu cậu ta thực sự là thủ lĩnh thế lực chống Nhật tại Macau, thậm chí là kẻ chủ mưu đằng sau vụ án của Fukue, tại sao lại đến khách sạn này? Cho dù có đến, cậu ta sẽ tự khai ra chắc. Chỉ cần cậu ta đến, tôi ắt có cách bắt cậu ta thú nhận. Mà người này tôi đã theo dõi suốt 3 năm, hiểu quá rõ rồi. Cậu ta nhất định sẽ đến. Anh Hiền, đây rõ ràng là Hùng Bột Yến, tuyệt đối không thể đi được. Cựu chủ hiệp nói đúng đấy. Imai vừa đến Macau, sao ông ta biết anh? Sao ông ta lại chỉ định anh đại diện cho chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau đi đàm phán? Chuyện này hoàn toàn là do Sawa giở trò. Hắn muốn dụ anh vào đồ đặc vụ đấy. Anh Hiền, chính anh cũng từng nói Sawa đã đối đầu với anh từ lâu. Năm đó ngay trước đám đông, hắn còn dám bắn chết ông Lương. Huống chi bây giờ ở khách sạn Đông Á, hai bên chĩa súng chĩa pháo vào nhau, bất cứ lúc nào cũng có thể nổ ra chiến tranh. Tại sao anh phải mạo hiểm thay chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau chứ? Tôi biết mọi người đều rất lo lắng cho an nguy của tôi, nhưng tôi phải đi lần đàm phán này. Anh Hiền, mọi người nghe tôi nói trước đã. Bây giờ chúng ta đã biết hết Sawa Esako là hung thủ đằng sau vụ án Fukui. Chỉ khi đến trước mặt Imai xác thực điểm này, thế tấn công của địch mới không đánh mà tự vỡ. Nhưng từ khi tới Macau, Imai đã bị Sawa Esako giấu giấu giếm giếm. Chỉ khi lấy tư cách đại biểu đàm phán bên Macau để đến khách sạn Đông Á, tôi mới có cơ hội gặp Imai. Hà Hiền à, nếu Sawa Esako đã dằn cái bẫy sẵn cho cậu, tất nhiên hắn đã nghĩ mọi cách để đối phó với cậu, sẽ không để cậu dễ dàng gặp được Imai đâu. Hơn nữa, cho dù cậu gặp được Imai thì cũng không đưa ra được chứng cứ. Vậy chúng ta phải chuẩn bị hai bên rồi. Bác sĩ Kha, nếu anh có thể giúp Asahina tỉnh lại thì là tốt nhất rồi. Nếu không cứu được hắn, vậy tôi càng phải đi. Ý cậu là dù sao thì Sawa Esako cũng không biết liệu Asahina có tỉnh lại không, mà hung thủ thực sự sẽ luôn thấy chột dạ. Chỉ khi tôi đến khách sạn Đông Á mới có thể tìm ra cơ hội dụ rắn ra khỏi hang. Thông báo cho Vương Cầu Tử ngay. Hành động đi. Đi thôi.
Bình, anh qua bệnh viện nhé anh. À phải rồi, phòng khám vừa nhận được một bức thư, chắc là của em đấy. Anh đang vội, anh đi trước nhé. Vâng. Đồng chí Minh Thạch, 2 bức điện khẩn đính kèm. Bước đầu gửi cho Tung đội Đông Giang, bước thứ 2 gửi cho Tung đội Châu Giang. Thời gian gấp gáp, không kịp mã hóa, chỉ dùng biệt hiệu liên lạc khẩn cấp. Thực thi đại đạo, thế gian công bằng, để chứng minh thân phận. Phật thủ. Anh à. Anh. Về phía Macau, có một đồng chí mật danh là Phật thủ, sẽ phụ trách việc ẩn náu của các anh tại Macau, cũng như công tác cụ thể khi chuyển về hậu phương sau này. Xông lên. Hành động theo kế hoạch, nhanh nhạy lên. Sao thế? Yên đó. Phải bắt sống. Đi. Bố ơi, sao thế ạ? Ý Văn, bên ngoài có kẻ xấu. Ý Văn, còn dẫn bọn trẻ trèo từ ban công xuống trước. Bố cầm chân bọn chúng. Mẹ dẫn em đi trước đi. Cứ mặc kệ con. Người đâu? Mày dẫn 2 người này về. Vâng. Cẩn thận. Cứu với, cứu với, cứu với, cứu với, cứu với. Anh cảnh sát, bố tôi và con tôi bị bọn họ bắt đi rồi. Cứu với, xin cứu chúng tôi với. Xin hãy cứu chúng tôi, xông lên. Anh Cửu, giờ phải làm sao? Tao bắt sống 2 người kia cũng đủ rồi. Rút. Cậu Hà, Macau trông cậy cả vào cậu.
Đó chính là Hà Hiền. Đúng, tôi đã nói rồi, chắc chắn cậu ta sẽ đến. Anh Imai, anh hoàn toàn không biết về sự giỏi giang của nhân vật này đâu. Để tôi nói chuyện với cậu ta trước. Sau khi bắt cậu ta nhận tội, tiếp theo anh Imai gặp cậu ta là có thể thu hoạch luôn thành quả thắng lợi rồi. Tôi biết rồi. Cứ làm theo cách của anh đi. Vô cùng cảm ơn anh. Tôi là Hà Hiền, đại diện Macau đến hội đàm với lãnh sự Imai. Xin cho qua. Thưa quan trưởng, anh Hà đã tới. Cậu Hà, chào mừng, chào mừng. Mời ngồi, mời ngồi. Lãnh sự Imai đâu? Sao không thấy ông ấy? Lãnh sự Imai đi đường xa mệt nhọc, cần nghỉ ngơi. Ngài ấy nhờ tôi nói chuyện với cậu trước. Đợi chúng ta bàn xong, ngài ấy ắt sẽ gặp cậu. Chúng ta với nhau thì có gì để bàn? Có chứ. Tôi có cả một bụng đầy chuyện, chỉ muốn tìm cơ hội nói chuyện tử tế đây. Vậy sao? Thế tôi phải rửa tay mà nghe rồi. Cậu Hà, trà công phu của đội trưởng Hoàng đấy, ngon lắm. Chúng ta thưởng thức trà trước đi. Rồi. Thế nào? Khá lắm. Ngon mà. Để mà nói thủ lĩnh ngầm chống Nhật ở Macau là ai? Cậu Hà, trong lòng hai ta đều biết rõ. Cậu không dám nhận, tôi cũng chẳng gây khó dễ làm gì. Hôm nay tôi chỉ muốn tặng cậu một câu khuyên nhủ chân thành thôi. Khuyên nhủ chân thành, so hai điều hại, chọn cái nhẹ hơn. Sao tôi không hiểu lắm vậy nhỉ? Cậu là người thông minh, cần gì hiểu rồi còn tỏ vẻ ngốc nghếch. Cục diện hiện giờ đang thế nào? Hoàng quân Nhật Bản chúng tôi đang áp sát biên giới, bất cứ lúc nào Macau cũng có thể diệt vong. Với cậu với Macau đều là họa lớn. Cậu cũng phải thừa nhận chuyện này chứ. Vậy họa nhỏ thì là gì? Đương nhiên là lô vật tư mà đám Hoàng Tàn Hợp và Rodrigo liều mạng che giấu giúp cậu rồi. Mọi người đều hiểu rõ, cậu không cần phải phủ nhận đâu. Đương nhiên là cậu không nỡ giao ra lô vật tư này. Nhưng so với toàn bộ Macau, so với việc giữ được sự vận hành của đường dây vật tư cậu đang nắm trong tương lai, suy cho cùng, một lô vật tư chẳng là gì cả. Cậu Hà này, chúng ta làm một giao dịch đi. Cậu chỉ cần cho tôi một địa chỉ thôi. Sau khi lấy được lô vật tư đó, tôi đảm bảo chuyện này sẽ không liên quan gì đến cậu nữa. Lãnh sự Imai và tôi coi như lập được công lớn, có thể báo cáo nhiệm vụ. Hàn Quân cũng được lợi ích thực tế. Còn về Fukue Yasumotsu và Rodrigo thì coi như hai bạn đền nhau. Đến lúc đó, Hoàng quân sẽ lập tức rút quân. Từ ấy Macau được giải phóng. Thế nào? Lấy một lô vật tư đổi lấy toàn bộ Macau và sự an toàn trong tương lai cho đường dây vật tư ngầm của cậu với Macau, đều được coi là hai việc đều hại, chọn cái nhẹ hơn
đúng chứ? Gửi xong cũng phải đồng minh rồi. Bên em đi. Chỗ em có 2 bức điện báo. Bức số 2 gửi cho đội trưởng Âu. Bức số 1 gửi tần số này. Sau khi đội trưởng Âu và tung đội Đông Giang nhận được 2 bức điện báo này, chắc chắn sẽ nhanh chóng dốc toàn lực để phối hợp với hành động của Macau. Được. Tôi lệnh tăng sinh của tung đội Đông Giang. Tôi là Phật thủ. Nhằm hòa hoãn khủng hoảng của Macau, hiện yêu cầu đội của anh nhanh chóng triển khai hành động quân sự liên quan trong ngày hôm nay. Anh Hoàng, anh dám đảm bảo không? Tôi vừa nói rồi, các đường, các đà, các chốt, các trạm của ban đại hào tôi, hơn 3.000 anh em già trẻ, cỡ 600 tàu thuyền lớn nhỏ đều đã nhận được lệnh từ Chim Bồ Câu, đang trên đường đến Macau. Chẳng đến mấy tiếng nữa là có thể phong tỏa vùng biển Macau kín như bưng. Chỉ cần người Nhật trong ngoài cuộc chiến, 600 thuyền của chúng tôi cùng xông lên, đảm bảo ngay lập tức đón các anh và người nhà rời khỏi Macau an toàn. Thiếu một người, mạng tôi là của anh. Ngài thống đốc, có sự đảm bảo của ban đại hào như vậy rồi, ngài còn không yên tâm về điều gì nữa? Vậy thì tuyệt quá. Bây giờ tôi đảm bảo ở đây, lần này chính phủ Macau nhất định sẽ cùng tiến cùng lùi với Cậu Hà và tất cả quần chúng Hoa giới, cùng nhau chống lại người Nhật, đấu tranh đến cùng. Lúc anh không ở đây, chúng tôi vẫn luôn theo dõi sát sao. Tình trạng người bị thương không những không chuyển biến tốt, trái lại còn có xu hướng xấu đi. Muốn tỉnh lại trong thời gian ngắn càng tuyệt đối không thể. Không bị lộ chứ? Anh yên tâm. Cửa và rèm cửa sổ vẫn luôn đóng kín. Thiết bị được lắp đặt, thuốc chúng tôi dùng cũng được đưa vào theo tình trạng người bị thương đang chuyển biến tốt. Người Nhật tuyệt đối không thể phát hiện được. Chỉ là cứ kéo dài thế này, sợ rằng sẽ có lúc không giấu được nữa. Có thể kéo dài bao lâu thì cứ kéo dài bấy lâu vậy. Mấy tiếng tiếp theo là trọng điểm đấy. Để người bị thương hồi phục cho tốt, đừng nóng vội. Bác sĩ Kha. Thư ký Asahina thế nào rồi? Tình hình không tốt lắm. Dẫu sao cũng bị thương nặng như vậy, nếu muốn hỏi chuyện e rằng phải đợi mấy tiếng nữa. Nhưng anh yên tâm, nếu người bị thương tỉnh lại, tôi sẽ thông báo cho các anh và bên cảnh sát ngay. Cảm ơn nhé. Vâng. Trưởng phòng Kha, cảnh sát vừa đưa 2 người bị thương đến. Nó là vợ và con gái của anh Hà, muốn gặp anh gấp. Cô Hà ở đâu? Trong phòng của anh. Em dâu. Bác sĩ Kha. Bác sĩ Kha, Hiền đang ở đâu vậy? Tôi muốn gặp Hiền. Hiền thực sự đang bận. Có việc gì ư? Cô cứ từ từ nói. Bố và con trai gặp chuyện rồi. Cậu Hà, cậu suy nghĩ lâu như vậy rồi mà vẫn chưa nghĩ xong ư? Tôi nhớ là phải chờ lãnh sự Y Mai đến đàm phán mà quên mất. Đại tá Sawa còn ra cho tôi một đề lựa chọn. Đề bài là gì ấy nhỉ? Đại tá Sawa cứ nói tôi giấu một lô vật tư, nói tôi giao ra để đổi lấy Macau, không thì Hoàng quân Nhật Bản sẽ chiếm đóng Macau. Nhưng tôi thấy lạ lắm nhé. Nếu tôi thực sự giấu một lô vật tư lớn như vậy,
Thì sau khi Hoàng quân chiếm đóng Macau, còn sợ không tìm ra ư? Vụ mua bán lấy hết cả lớn lẫn nhỏ này thì có cần khách sáo như vậy không? Đại tá Sao Hoa đang làm từ thiện ư? Hay là để tôi đoán xem sự thật có phải thế này không? Nếu đại tá Sao Hoa không lấy được lô vật tư đó thì sẽ không chắc chắn có thể cho Hoàng quân đế quốc Nhật Bản ra quân đến Macau. Ngược lại, nếu tôi thực sự mắc bẫy, thực sự do vật tư chiến lược gì đó ra, thì đại tá Sao Hoa coi như đã lấy được bằng chứng thép, chứng tỏ Macau là một ổ kháng Nhật. Toàn quân Nhật Bản có thể đường đường chính chính chiếm Macau. Vậy thì hai khi tôi thực sự đã bán mình, còn đến tiền thay anh. Anh tính toán hay thật, đủ cao tay, xin khâm phục. Hà Hiền, tôi đã khuyên nhủ nhẹ nhàng, cho cậu cơ hội rồi. Nếu cậu cứ không tin thì đó là do cậu tự chuốc lấy. Nếu lời nào của đại tá Sao Hoa cũng có thể tin thì đúng là mặt trời mọc đằng Tây. Cậu, tôi là đại biểu đàm phán của Macau, chỉ lãnh sự Imai Kechi có tư cách đàm phán với tôi. Những người còn lại thì tôi không có hứng. Được, được thôi. Vậy thì cậu cứ từ từ mà chờ, để xem cậu chờ được kết quả gì. Cựu quan trưởng, Hà Hiền cứ như nước đổ lá khoai. Cựu quan trưởng, tên Hà Hiền này như nước đổ lá khoai, rốt cuộc thì phải làm sao đây? Không vội. Bên Vương cậu tưởng chẳng phải đã ra tay trót lọt rồi ư? Hay chúng ta lật bài tẩy với anh ta, rằng bố và con trai anh ta đang nằm trong tay chúng ta đi? Vội vàng gì chứ? Vợ và con gái cậu ta đã trốn thoát thì còn cần chúng ta báo tin dữ cho cậu ta sao? Để vợ cậu ta tự báo chẳng phải hiệu quả sẽ tốt hơn ư? Chiêu này hay thật. Đến khi đó vợ anh ta khóc lóc om sòm với anh ta thì để xem anh ta còn cứng được không. Anh em dâu ở bên cạnh cô ấy đi. Tôi ra ngoài. Con gái, đừng sợ. Tính toán cỡ nào cũng không ngờ đám chó người Nhật lại độc ác như vậy, dám đụng đến người nhà anh Hiền. Tại tôi do tôi kích động quá mới điều người trong chợ ở nhà anh Hiền đi. Nhưng giờ chuyện thành ra thế này, tôi biết ăn nói thế nào với anh Hiền đây? Khách sạn Đông Á làm ầm ĩ như vậy, không ngờ chúng còn cứu được người đi. Chuyện này không thể trách cậu được, cậu chủ Hiệp. Bây giờ vấn đề là Hiền chưa biết chuyện này, có nên thông báo cho cậu ấy biết không? Không được cho anh ấy biết. Bản thân anh Hiền đang ở trong hang cọp, đang dùng tính mạng để kéo dài thời gian với người Nhật. Nếu cho anh ấy biết ông cụ và cháu trai bị bắt cóc thì anh ấy không gắng gượng được đâu. Tôi đồng ý. Giờ không thể cho anh ấy biết được. Nhưng họ bị địch bắt cóc, dù chúng ta không nói thì địch cũng sẽ nói. Chị dâu, Tiểu Kha nói đúng. Dù chúng ta không nói cho anh ấy biết thì người Nhật cũng sẽ nói. Thay vì để người Nhật đe dọa anh ấy bằng chuyện này thì chỉ bằng để tôi tự nói với anh ấy. Chị dâu, tôi hiểu Hiền, càng tin anh ấy.
Anh ấy biết điều gì là quan trọng, cũng biết bản thân nên làm gì. Cậu Hà, chờ sốt ruột rồi nhỉ? Xin lỗi nhiều. Lãnh sự Y Mai vẫn đang ngủ bù, chưa biết được bao giờ có thể gặp cậu. Lãnh sự Y Mai bị hàng nghìn quân cảnh bao vây ở khách sạn, cũng không sốt ruột thì tôi sốt ruột gì chứ. Ngược lại thì đại tá Sao Qua có vẻ hơi nôn nóng đấy. Có ư? Không có ư? Alo. Cậu Hà, muốn gặp cậu đấy. Hình như là vợ cậu. Alo. Ý Văn, sao em lại gọi đến đây vậy? Em nói gì? Hơn 1 tiếng trước, một đám cướp bịt mặt đến nhà mình. Chúng đã đánh chết Phi Tử. Con trai và bố đã bị bắt đi. Ý Văn, em và con gái giờ thế nào rồi? Mẹ con em vẫn ổn. Mẹ con em đã trốn thoát được, đang ở chỗ bác sĩ Khang. Hiền, cảnh sát đang tìm kiếm khắp nơi, nhưng mãi không có tin tức gì. Phải làm sao đây? Em đừng sốt ruột, để anh nghĩ cách thêm. Sao vậy? Nhà cậu Hà có việc gì ư? Trong vẻ mặt này của cậu thì chắc là có việc lớn thế nhỉ? Cậu Hà, nếu vụ thật thì cậu cứ làm việc nhà trước đi. Việc nhà quan trọng mà, hoãn việc đàm phán một chút là được. Được thôi. Vậy thì tôi đi chào lãnh sự Y Mai cái đã. Xin lỗi nhiều. Tôi nói rồi đấy, lãnh sự Y Mai đang nghỉ ngơi. Cậu có việc thì cứ đi xử lý trước, tôi sẽ báo với ngài ấy sau. Có vẻ đại tá Sao Qua đã tính trước được là nhà tôi sẽ có việc, nên ban nãy mới chờ cuộc điện thoại này ở đây suốt nhỉ? Xem cậu nói kìa, vợ cậu có gọi đến hay không thì sao tôi biết được? Biết cũng được, không biết cũng chẳng sao. Chỉ cần tôi đi thì lãnh sự Y Mai chắc chắn sẽ nhận được báo cáo của đại tá Sao Qua rằng đại biểu đàm phán của Macau là Hà Hiền từ chối gặp mặt, hủy đàm phán, tự ý rời khỏi, là phía Macau chọn từ bỏ hòa bình, chọn đối đầu đến cùng, đúng không? Cậu Hà, cậu Hà à, cậu đúng là xem thường lòng tốt của người khác. Được, tôi không nói nữa. Việc của nhà cậu thích làm thế nào thì làm. Ý Văn, anh biết em và con gái đang rất cần anh, nhưng anh cũng đang có việc rất quan trọng ở đây. Anh thực sự không đến được.
Anh không cần xin lỗi. Em hiểu. Em hiểu anh. Em hiểu rồi. Để anh nói chuyện với con gái đi. Nào, nói vài câu với bố đi con. Bố. Con gái, chắc con sợ lắm nhỉ? Dạ. Bố biết con gái rất sợ, rất lo cho ông, lo cho anh. Thế này đi, con ngủ một giấc trước, đừng nghĩ gì cả. Khi nào con dậy thì ông, anh và bố sẽ về nhà cả. Được không? Thật cả? Bố đã lừa con bao giờ chưa? Vậy thì con sẽ nghe lời bố. Con đi ngủ đây à? Con gái ngoan lắm. Nào, để mẹ nói vài câu với bố. Dạ. Hiền, em biết anh đang gánh vác trách nhiệm nặng nề. Anh yên tâm, em sẽ chăm sóc con gái thật tốt. Về bố và con trai thì có cảnh sát và nhiều bạn bè giúp đỡ thế này, chắc chắn sẽ tìm ra thôi. Cũng như anh hay nói, dù có xảy ra chuyện gì, Hiền, thuyền tới đầu cầu ắt sẽ thắng. Hiền, thuyền tới đầu cầu ắt sẽ thắng. Nếu Asahima có thể tỉnh lại, tôi sẽ tìm cách truyền cho cậu một câu: người tốt sẽ được trời phù hộ. Nhưng nếu tôi nhận được thuyền tới đầu cầu ắt sẽ thắng, thì chứng tỏ Asahima thực sự sẽ không tỉnh lại nữa. Nếu là như vậy, thì chỉ còn cách hai bên chúng ta phối hợp với nhau. Giống như cậu nói đó, mượn xác hoàn hồn, dụ rắn ra khỏi hang. Phải. Thuyền tới đầu cầu ắt sẽ thắng. Ý Văn, anh hiểu rồi. Mọi chuyện rồi sẽ tốt lên thôi. Đại tá Sawa, chuyện trong nhà tôi tạm gác sang một bên. Anh không cần lo cho tôi. Tôi sẽ tiếp tục chờ cho đến khi lãnh sự Imai đến gặp tôi. Được. Được thôi. Vậy thì cứ từ từ chờ vậy. Đại tá Sawa, chẳng phải anh nói đã hiểu Hà Hiền rõ như lòng bàn tay, chắc chắn có thể buộc cậu ta nhận tội sao? Đã lâu như vậy rồi, tiến triển đâu? Tên Hà Hiền này quả thực không dễ đối phó. Xin anh cho tôi thêm chút thời gian. Tôi nhất định sẽ nghĩ ra cách. Lý Tử Phượng Matsui đã gọi điện 2 lần hối thúc tình hình rồi. Tôi có thể chờ những bộ tư lệnh thì không? Tôi hỏi anh một câu thôi, rốt cuộc anh có xử lý được Hà Hiền hay không? 2 tiếng. Cho tôi thêm 2 tiếng nữa. Nhất định. Tôi nhất định sẽ đánh gục hắn. Không được, 1 tiếng thôi, không thể nhiều hơn. Nếu anh vẫn không có tiến triển thì chỉ còn cách để tôi đàm phán với hắn. Tôi hiểu rồi. Đáng ghét thật. Cái tên Hà Hiền này. Cơ quan trưởng, không được thì chúng ta lật bài đi. Dù sao thì bố và con trai hắn cũng đang ở trong tay chúng ta. Nếu thực sự có 2 họng súng chĩa vào đầu bố và con trai hắn, tôi xem hắn còn cứng miệng được không. Người cụ thể đang bị giam ở đâu? Phòng trà Nhã Nguyệt của tôi ở đường Felicity. Phòng trà Nhã Nguyệt ở đường Felicity. Có cách nào đưa người tới đây không? Không đưa đến được. Bên ngoài cảnh sát bộ đội ngài đang vây kín bưng, chỉ có thể gọi điện để hắn nghe giọng nói của 2 ông cháu kia qua điện thoại. Không được.
Dùng điện thoại uy hiếp không phải chuyện 1-2 câu là xong. Hơn nữa điện thoại ở đây rất có thể đã bị cảnh sát Bồ Đào Nha nghe lén. Chưa tới lúc bất đắc dĩ thì không thể dùng chiêu này. Kẻo nói chuyện điện thoại lâu bị cảnh sát Bồ Đào Nha lần ra địa điểm thuận theo dây mà mò tới tận hang. Vậy rốt cuộc phải làm sao đây? Còn đàng hoàng chết tiệt làm gì đó? Tôi muốn gặp cảnh sát. Cho tôi gặp cảnh sát. Tôi muốn gặp cảnh sát. Cậu muốn làm gì nữa? Tôi muốn làm gì à? Các người muốn tôi làm gì thì có. Cho tôi gặp cảnh sát đi. Cô Kiều, phải nói là bắt được cô đúng lúc thật đấy. Cô có muốn đi gặp một người không? Tôi không muốn gặp ai hết. Tôi muốn gặp cảnh sát. Tôi muốn gặp cảnh sát. Nếu người gặp cô là anh Hiền của cô thì sao? Anh ấy đang ở đâu? Trùng hợp thật. Ngay trên lầu thôi. Không ngờ chứ gì. Tôi đoán bây giờ cậu ta chắc chắn cũng rất muốn gặp cô. Tôi có một yêu cầu. Trước khi gặp anh Hiền, cho tôi trà chuốt lại một chút. Một người phụ nữ có thể khiến Hải Hiền thừa nhận mình là hung thủ à? Người phụ nữ này không hề đơn giản. Cô ta không chỉ là cán bộ nòng cốt kháng Nhật, mà còn là gián điệp do Hải Hiền cài vào khu đóng quân của đặc vụ. Trước đây cô ta đã gây ra tổn thất rất lớn cho Hoàng quân. Hơn nữa, giữa cô ta và Hải Hiền còn có mối quan hệ mập mờ. Điểm yếu của Hải Hiền là thích tự cho mình là người trọng tình nghĩa, dùng kiều âm uyển để đối phó với Hải Hiền, mới gọi là đánh trúng chỗ hiểm. Dù thế nào đi nữa, tôi chỉ muốn nhắc nhở anh, đại tá Sawa, đây là cơ hội cuối cùng của anh. Anh cứ yên tâm, lần này tôi nhất định sẽ bắt gọn trong tay. Cậu Hà, xin lỗi nhé, để cậu đợi lâu rồi. Lãnh sự Imai đâu? Đã xế chiều rồi, vẫn chưa dậy sao? Dậy rồi, cuối cùng cũng dậy rồi. Nhưng mà trước khi gặp lãnh sự Imai, tôi có một người
Hắn lo cậu sẽ muốn gặp trước. Dẫn vào. Âm Uyển, Sawa Eisaku, Hà Hiên. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Vậy thì còn phải xem cậu Hà làm thế nào. Chỉ cần tôi có thể báo cáo với lãnh sự Y Mai, dù sao thì cũng không cần tốn binh lực phong tỏa mà cao nữa. Mọi người đều vui, thế giới trở lại thái bình. Cần gì phải làm khó đàn bà phụ nữ như cô Kiều chứ. Sawa Eisaku, cho tôi chút thời gian, tôi sẽ giúp anh khuyên anh ấy. Bắt đầu. Anh Hiền. Âm Uyển, tôi đi tìm Sawa Eisaku. Sawa Eisaku hoàn toàn nhắm vào tôi. Dù thế nào, tôi cũng không thể để cô bị tổn thương dù chỉ một chút. Anh quan trọng với mặt cao thế nào, gánh trên vai trách nhiệm lớn ra sao. Tôi nghĩ trong lòng anh còn rõ hơn tôi chứ. Đại tá Sawa, chẳng phải anh nói muốn dùng phụ nữ này để ép Hạ Hiền nhận tội sao? Giờ người phụ nữ này chỉ toàn khuyên Hạ Hiền mặc kệ cô ta, thế chẳng phải sẽ phản tác dụng sao? Anh Y Mai, anh yên tâm. Tôi đã sớm biết Kiều Âm Uyển sẽ khuyên Hạ Hiền như vậy. Nhưng cô ta càng như thế, Hạ Hiền sẽ càng thêm áy náy, khả năng hắn nhận tội lại càng lớn. Cứ theo dõi đã. Anh Hiền, anh còn nhớ câu anh nói với tôi sau khi anh trai của tôi hy sinh không? Chỉ có bác ái mới có thể thực hiện được đại nghĩa. Có lẽ trong lòng mỗi người chúng ta đều có ràng buộc, có điểm yếu. Anh Hiền, thứ anh đang đối mặt là kẻ địch hung ác nhất, tàn nhẫn nhất trên đời, là bóng tối đen nhất, đen nhất, đen nhất. Điều mà anh có thể phải đối mặt là những mối ràng buộc đầu thấu tâm can. Tôi tặng anh một câu: chỉ khi giữ được cái tâm vô ngã mới có thể không gì cản nổi. Lòng vô ngã, bách chiến bách thắng. Người phụ nữ này thật đáng gờm. Nhưng cho dù cô ta có quyền thế nào, Hạ Hiền cũng sẽ không thực sự bỏ mặt đại cuộc đâu. Chờ thêm chút nữa, đến lúc cô ta cận kề cái chết thật, Hạ Hiền chắc chắn sẽ không chịu nổi. Bao lâu rồi chúng ta chưa nói chuyện tử tế thế này rồi nhỉ? Nhân lúc còn thời gian, tôi chơi một bản nhạc cho anh nghe nhé.
Vẫn là bài thượng lộ bình an, được không? Hay không? Hay. Tôi cũng muốn được như anh trai mình, góp một phần sức lực cho Macau, cho đất nước. Âm Uyển, Âm Uyển, Âm Uyển. Anh Imai, chuyện này chỉ là ngoài ý muốn. Xin anh hãy tin tôi. Tôi sẽ nghĩ cách khác nhất định, sẽ khiến Hạ Hiền khai ra. Đủ rồi. Anh hết lần này đến lần khác đảm bảo này nọ, có lần nào làm được chưa? Giờ thì hay rồi. Còn ác chủ bài của anh không những vô dụng mà còn gây chết người, suýt nữa đã khiến hai bên nổ súng. Anh còn muốn tôi tin anh? Có phải để đến khi tôi cũng mất mà thì anh mới vui lòng không? Anh Imai, anh Imai, tôi làm vậy là vì không cần nói thêm gì nữa. Tôi là đặc phái viên toàn quyền sự kiện Macau, được chính phủ đế quốc và bộ tư lệnh cử đến.
Bây giờ tôi sẽ tiếp quản toàn diện toàn bộ công việc xử lý sự kiện lần này, lập tức thực hiện cuộc gặp chính thức với Hạ Nhiệt, đại diện đàm phán của phía Macau. Anh Imai, buông ra. Anh chờ ở đây cho tôi. Cậu Hà phải không? Tôi là Imai Kechin, đại diện toàn quyền sự kiện Macau của đế quốc Nhật Bản, lãnh sự Macau mới nhậm chức. Xin lỗi, để cậu đợi lâu rồi. Sự việc không may vừa rồi hoàn toàn là tai nạn. Bản thân tôi hoàn toàn không hay biết từ trước. Nếu đã gây ra phiền toái cho cậu Hà, mong cậu lượng thứ. Cậu Hà, bây giờ chúng ta có thể bắt đầu đàm phán được chưa? Cậu Hà, chỉ khi giữ được cái tâm vô ngã mới có thể không gì cản nổi. Lãnh sự Imai, tôi là Hà Hiền, đại diện đàm phán của Macau. Mời. Kể từ khi xảy ra vụ ám sát lãnh sự Fukui Yasumitsu, phía Macau hết sức coi trọng, vốn đã chuẩn bị đầy đủ lực lượng cảnh vệ, toàn lực tham gia điều tra để cố gắng phá án trong thời gian sớm nhất. Nhưng chỉ trong vòng 2 ngày ngắn ngủi, tình hình liên tục xấu đi, xung đột không ngừng leo thang. Ông là đại diện toàn quyền của Nhật Bản, cho đến thời điểm này vẫn chưa hề có bất kỳ cuộc tiếp xúc trực tiếp nào với chính phủ Macau, cứ ở mãi trong khách sạn Đông Á, còn bị cuốn vào tình thế nguy hiểm khi hai bên đối đầu vũ trang. Ông thấy tất cả những điều này có hợp lẽ thường không? Hay là phía sau có những kẻ mang ý đồ khác đang cố tình sắp đặt, kích động thị phi, thậm chí còn coi ông như con tin hoặc công cụ để làm leo thang mâu thuẫn khuếch đại sự việc? Ăn nói vớ vẩn. Anh Imai, anh đừng nghe những lời cậu ta nói. Lãnh sự Imai, tôi đang đại diện cho Macau tiến hành đàm phán chính thức với ông. Nếu ông vẫn còn giữ thái độ tôn trọng cơ bản đối với cuộc đàm phán lần này, thì đừng để những người không liên quan tùy tiện xen vào, làm ảnh hưởng đến tiến trình đàm phán của chúng ta. Đại tá Sao Qua, tôi là đại diện toàn quyền, hãy chú ý chừng mực của mình. Còn nữa, anh dùng tiếng Trung đi, để thể hiện sự tôn trọng với cậu Hà đi. Tôi hiểu rồi. Cậu Hà, mời tiếp tục. Tóm lại, trong cuộc xung đột lần này, Macau luôn nỗ lực giải quyết tranh chấp giữa hai bên bằng biện pháp hòa bình, luôn duy trì thái độ chân thành và kiềm chế ở mức độ cao nhất. Lực lượng quân cảnh Macau ở bên ngoài khách sạn Đông Á từ đầu đến cuối chỉ bao vây không tấn công, không đổ một phát súng nào. Đó chính là bằng chứng rõ ràng nhất. Dựa trên những điều này, tôi thay mặt chính phủ Macau trịnh trọng yêu cầu phía Nhật Bản lập tức dỡ bỏ lệnh phong tỏa quân sự vô lý đối với Macau, dẹp yên tình hình, giải quyết tranh chấp giữa hai bên bằng biện pháp hòa bình, trừng trị nghiêm ngặt hung thủ đã sát hại ông Rodrigo và những người khác. Với tư cách là đại diện toàn quyền phía Nhật Bản, bản thân tôi cũng vô cùng bất an trước sự việc của Macau lần này xấu đi một cách nhanh chóng và mâu thuẫn leo thang. Sự việc đã leo thang đến lúc này, hiện giờ chưa phải lúc để truy cứu cặn kẽ những nguyên nhân trong đó và cả việc phân định trách nhiệm của hai bên. Dù sao thì để truy cứu tận gốc nguyên nhân dẫn đến xung đột Nhật Bản Bồ Đào Nha lần này vẫn nằm ở việc lãnh sự Fukui bị ám sát. Trước khi vụ án được phá, hung thủ vẫn chưa bị trừng trị. Hoàng quân Nhật Bản chúng tôi không thể dỡ bỏ lệnh phong tỏa quân sự với Macau. Điểm này mong cậu Hà hãy hiểu cho. Những lời này của lãnh sự Imai xem như đã nói vào trọng điểm rồi. Vụ án Fukui chưa có lời giải, phía Macau chúng tôi cũng không thể đồng ý được. Ý của cậu Hà là mục đích quan trọng nhất trong chuyến đàm phán lần này của tôi là muốn nói với lãnh sự Imai rằng sau những nỗ lực không ngừng của phía Macau chúng tôi, chân tướng của vụ lãnh sự Fukui bị ám sát sắp được làm sáng tỏ. Không phải nói cảnh sát Macau vẫn luôn không có manh mối sao? Đó là vì lãnh sự Imai luôn bị che mắt, vẫn chưa có bất kỳ cuộc tiếp xúc trực diện nào với chính phủ Macau và phía cảnh sát. Vậy nên chúng tôi mới không có cơ hội thông báo cho ông toàn bộ tiến trình của vụ án. Thực ra
Người trực tiếp trải qua vụ án, cũng là nhân chứng then chốt của vụ án này. Anh Asahina Yasutaro đã tỉnh lại sau khi được bệnh viện cứu chữa. Hơn nữa anh ấy cho biết anh ấy đang nắm giữ bằng chứng xác thực về thân phận của hung thủ. Có chuyện như vậy sao? Tin tức quan trọng như thế, sao tôi lại không biết gì hết? Không thể nào. Cậu ta đang bịa đặt bừa bãi. Cậu đừng có ăn nói linh tinh. Ông Imai, sau khi vụ án xảy ra, Yamaguchi hoàn toàn chưa hề thấy Asahina tỉnh lại. Lãnh sự Imai, chuyện này cũng không thể trách đại tá Sawa, bởi vì thiếu tá Yamaguchi hoàn toàn không hề hay biết. Không chỉ riêng anh ta, ngay cả quân cảnh Macau canh giữ bên ngoài bệnh viện cũng đều không biết. Tại sao lại như vậy? Với lại sao cậu biết được? Bởi vì bản thân vụ án của Fukue đã đầy rẫy nghi vấn. Thân phận của hung thủ đã là một ẩn số, lại còn đang lẫn trốn. Vậy nên dĩ nhiên phía Macau chúng tôi buộc phải áp dụng những biện pháp bảo mật nghiêm ngặt nhất để đề phòng kẻ chủ mưu đứng sau chó cùng rước dầu tiếp tục giết người diệt khẩu. Vì vậy, tổ y tế phụ trách cứu chữa dưới mệnh lệnh trực tiếp của thống đốc Tessera đã bảo mật nghiêm ngặt tình trạng thực tế của anh Asahina Yasutaro, tuyên bố với bên ngoài rằng anh ấy chưa hề tỉnh lại. Ngoại trừ đội ngũ y bác sĩ, thống đốc Tessera, thanh tra Goyer và bản thân tôi ra, thì ông và hai vị ở trong căn phòng này chính là những người duy nhất biết được anh Asahina Yasutaro đã tỉnh lại. Vậy Asina đã nói gì? Rốt cuộc hung thủ là ai? Rất tiếc, ngoài lúc vừa mới tỉnh lại, khi ý thức chưa hoàn toàn hồi phục, anh ấy từng nói rằng anh ấy quen biết hung thủ ra, thì anh ấy không chịu nói gì hết. Sao lại như vậy? Chúng tôi cũng cảm thấy vô cùng khó hiểu về việc này. Thậm chí bác sĩ còn nói, nếu anh ấy không muốn nói với cảnh sát thì cũng có thể nói với thiếu tá Yamaguchi hoặc với những người Nhật khác. Nhưng anh ấy lại vô cùng hoảng sợ, kiên quyết từ chối. Mãi cho đến khi nghe tin ông đến Macau, anh ấy mới nói rằng chỉ khi được gặp ông trực tiếp, anh ấy mới chịu nói ra chân tướng toàn bộ vụ việc. Nghĩa là tôi buộc phải đích thân đến bệnh viện gặp anh ấy à? Đúng vậy. Anh Imai, tuyệt đối không được. Một khi rời khỏi đây, anh sẽ không được bảo đảm an toàn. Vụ thảm án của lãnh sự Fukui còn đó. Anh đừng để mắc bẫy của hung thủ. Cuối cùng tôi cũng hiểu vì sao lãnh sự Imai cứ luôn ở trong khách sạn Đông Á. Từ đầu đến cuối không hề có bất kỳ cuộc tiếp xúc trực tiếp nào với chính phủ Macau rồi. Lãnh sự Imai, nếu phía Macau thực sự muốn đe dọa đến an toàn tính mạng của ông, thì ngần ấy quân cảnh bên ngoài khách sạn, ngần ấy súng máy, đài bác, xe bọc thép, chẳng lẽ suốt ngày lại chẳng hề có một tiếng nổ súng sao? Anh Imai, đó là vì bọn họ e ngại Hoàng quân. Cậu Hà, cậu nói tiếp đi. Khi tôi đến đây, thống đốc Tessera đã đích thân dặn tôi chuyển lời tới ông rằng ông ấy vẫn luôn đợi ông bên ngoài khách sạn. Chỉ cần ông quyết định thì có thể đến bệnh viện xem xét. Ông ấy sẽ đích thân tháp tùng suốt quá trình. Như vậy ông vẫn không yên tâm sao? Cậu Hà, tôi quyết định rồi. Tôi sẽ tới bệnh viện ngay bây giờ. Lãnh sự Imai, mời. Khoan đã. Anh Imai, xin đợi một chút. Anh rời khỏi đây sẽ có rủi ro. Vậy nên xin hãy để tôi sắp xếp lực lượng vệ sĩ tháp tùng. Vậy thì phiền đại tá sao qua rồi. Còn nữa, thống đốc Bồ Đào Nha tại Macau đích thân tháp tùng. Vậy nên cậu Hà vẫn nên ở lại đây. Như vậy có vẻ sẽ ổn thỏa hơn. Cậu Hà, cậu có đồng ý ở lại không? Được. Vậy tôi sẽ ở lại khách sạn chờ vụ án được làm sáng tỏ. Đứng lại. Khoan đã. Đây là cái gì? Cái này không có gì. Tiểu Trương, bác sĩ Khang,
Cậu bày trò gì vậy hả? Cậu là bác sĩ, sao có thể mang bữa trưa của mình ăn vào phòng bệnh dành cho bệnh nhân nặng được chứ? Nhớ bệnh nhân bị lây nhiễm thì sao? Xin lỗi bác sĩ Kha, sau này tôi sẽ không làm vậy nữa. Mau đi làm việc đi. Được. Vớ va vớ vẩn, xin lỗi bác sĩ Kha. Thực sự ngại quá. Nhân viên y tế vì muốn nhanh gọn nên đã vi phạm quy định. Sau này sẽ không xảy ra trường hợp như vậy nữa. Cậu chắc chắn đó là thức ăn dinh dưỡng dạng lỏng dành cho bệnh nhân chứ? Nhìn bằng mắt thường và nếm thử được thấy giống. Tóm lại, chắc chắn không phải là cơm của bác sĩ. Có lẽ là lén lút mang vào. Sau khi cho ăn thức ăn lỏng xong thì nhất thời sơ suất nên quên giấu hộp cơm đi. Nói vậy là bệnh viện nói Asahina mãi vẫn chưa tỉnh lại. Đúng là đang cố tình phong tỏa tin tức. Tôi cũng không thể dám chắc. Họ canh giữ nghiêm ngặt quá. Tôi cũng chỉ phát hiện ra một sơ hở ấy thôi. Tôi biết rồi. Asahina vẫn còn sống. Cơ quan trưởng, vậy chúng ta có phải ra tay không? Cậu nói xem. Nhưng ra tay ngay trước mặt thống đốc Bồ Đào Nha tại Macau và lãnh sự Imai có khác gì ép tôi vào chỗ chết đâu. Đội trưởng, có khi hai hiền đang thả câu cũng chưa biết chừng. Asahina vốn chưa hề tỉnh lại. Cậu ta chỉ đang cố đào hố để lừa chúng ta nhảy vào thôi. Cậu đang nói cái gì vậy hả? Cậu không thấy ban nãy lúc nói chuyện với tôi Ha Hiền tự tin đến mức nào đâu. Asahina chưa tỉnh, Imai tới đó, chẳng phải là lỗ tẩy rồi sao? Cậu nghĩ Hai Hiền sẽ nói dối trắng trợn như vậy à? Hắn có cái gan đó không? Bây giờ người ta đã bắt đầu mang cơm vào trong đó rồi. Cậu đã thấy ai bị ngất mà còn tỉnh lại ăn cơm được chưa? Sao đám cô đừng quên là cậu tự hành động bất cẩn nên Asahina mới nhìn thấy mặt cậu. Đúng không? Đúng không? Cậu không đi bịt miệng hắn. Một khi Imai gặp được hắn, người đầu tiên phải chết chính là cậu. Hiểu chưa? Mời đi bên này. Lãnh sự Imai, tôi là phó cơ quan trưởng cơ quan sao quan Yamaguchi Kumi, phụ trách canh giữ bệnh viện, bảo vệ thư ký Asahina an toàn. Lãnh sự Imai, đây chính là bác sĩ điều trị chính cho anh Asahina, trưởng phòng y tế bệnh viện Kính Hồ. Kha Lân, bác sĩ Kha, xin hỏi bác sĩ, tình hình anh Asahina thế nào rồi? Có thể hỏi anh ấy một vài câu hỏi không? Bệnh nhân bình phục rất tốt, tình trạng đã ổn định. Nhưng để hỏi vài chuyện thì vẫn phải đợi thêm. Tại sao vậy? Là thế này, bệnh nhân ngoài trúng đạn thì còn trải qua cú sốc nghiêm trọng do hoảng sợ. Từ khi tỉnh lại đến giờ vẫn luôn trong trạng thái hoảng sợ cực độ, cứ lặp đi lặp lại rằng là bọn chúng muốn giết tôi, hoàn toàn không thể nghỉ ngơi ổn định được. Để giúp bệnh nhân mau chóng bình phục, chúng tôi đã thêm một lượng thuốc an thần nhất định vào thức ăn của anh ấy. Phải như vậy mới có thể ngủ ngon giấc được. Nhưng vừa rồi nhận được thông báo rằng thống đốc Macau và lãnh sự Nhật Bản sắp đến thẩm vấn. Tôi đã tiêm cho anh ấy một liều thuốc giữ tỉnh táo để giúp bệnh nhân có thể tỉnh táo, nhưng phải sau 20 phút thuốc mới có hiệu lực. Sau đó có thể hỏi chuyện rồi. Thì ra là vậy. Thế này đi, trước khi bệnh nhân tỉnh lại, hay là các vị tới văn phòng của tôi ngồi một lát, tôi cũng có thể trình bày kỹ hơn về thương tích của bệnh nhân và tình hình điều trị cho mọi người. Lãnh sự Imai, anh xem. Được. Vậy ta tới văn phòng ngồi một lát đã. Được. Mời đi bên này. Mấy người ở lại đây đã. Thiếu tá Yamaguchi, chúng tôi còn phải bảo vệ lãnh sự Imai nữa mà. Lãnh sự Imai sẽ do tôi phụ trách bảo vệ. Khu phòng bệnh này người qua kể lại. Nếu lát nữa lãnh sự Imai tới đây xảy ra chuyện gì thì sao? Đừng quên, hung thủ ám sát lãnh sự Fukui vẫn đang lẫn trốn. Sĩ quan Phách Nam,
Nhờ anh cùng mấy người họ lập tức kiểm tra tất cả các phòng trong khu vực này, ngăn chặn mọi hiểm họa an ninh. Nhưng nhiệm vụ của chúng tôi là bảo vệ phòng bệnh. Lãnh sự Fukui vừa mới bị hại ở Macau. Nếu lãnh sự Imai tiếp tục gặp chuyện, anh có gánh vác nổi trách nhiệm không? Bắt đầu ngay đi. Hết cách rồi. Anh lên tầng, tôi là tầng này. Bác sĩ Kha, vậy mời anh trình bày cụ thể về thương tích của ông Asahina và tình hình điều trị đi. Tình trạng cụ thể là Asahina Yasuteru bị thương rất nghiêm trọng, đến giờ vẫn chưa qua cơn nguy kịch, thậm chí vẫn chưa tỉnh lại. Cái gì? Cậu ta lại đang đùa cợt như vậy, nói dối một cách hoang đường như vậy sao? Thống đốc Teixeira, các anh tiếp đãi đại biểu điều tra toàn quyền của đế quốc Nhật Bản như thế này sao? Lãnh sự Imai, không cần phí lời với họ. Chúng ta đi. Khoan đã. Lãnh sự Imai, anh đến bệnh viện nhằm mục đích gì? Là điều tra xem hung thủ vụ Fukui là ai đúng không? Nhưng Asahina vẫn chưa tỉnh lại. Anh bảo chúng tôi đi hỏi ai đây? Đúng là Asahina chưa tỉnh, nhưng anh ấy lại đang nói cho chúng ta biết hung thủ là ai. Sao Đảm Bưu? Không phải tôi, không phải tôi. Hiểu lầm rồi. Là sao qua? Yamaguchi, anh làm gì vậy? Xin lỗi, lãnh sự Imai. Thế sao Đảm Bưu lại là hung thủ ám sát? Tôi phẫn nộ quá nên mới cướp cò theo phản xạ. Tôi làm vậy cũng để đảm bảo an toàn cho ngài thôi. Anh đang làm gì vậy? Anh còn nói là anh nhất thời kích động à? Đây rõ ràng là giết người diệt khẩu. Thề sống chết cùng Macau. Thề sống chết cùng Macau. Phản đối phong tỏa. Phản đối phong tỏa. Thề bảo vệ quê hương. Thề bảo vệ quê hương. Thề sống chết cùng Macau. Thề sống chết cùng Macau. Phản đối phong tỏa. Phản đối phong tỏa. Thề bảo vệ quê hương. Thề bảo vệ quê hương. Thề sống chết cùng Macau. Alo, anh đi Mai phải không? Bên đó thuận lợi chứ? Lần này tới bệnh viện, tình hình đại khái là như vậy. Đại tá sao qua? Sự thật vụ án Fukui là như thế nào? Tôi nghĩ không cần tôi nhiều lời. Anh cũng tự biết rõ rồi nhỉ? Anh đi Mai, anh cho tôi giải thích. Không ngờ sao Đảm Bưu lại là nội gián. Đại tá sao qua, đi mà diễn kịch cho chính phủ Bồ Đào Nha ở Macau xem đi. Tôi gọi điện chỉ để thông báo cho anh về tình hình điều tra vụ Fukui.
và cục diện gay gắt ở Macau hiện tại mà thôi. Tướng quân Matsui sẽ báo lên Bộ Tư lệnh quân viện Chinh. Tôi khuyên anh nên nhìn rõ tình thế hiện tại mà biết dừng lại đúng lúc đi, đừng để đến lúc không cứu vãn nổi nữa. Cựu quan trưởng, sao rồi? Có phải phía bệnh viện Hà Hiền? Cô muốn tôi thua à? Không dễ dàng vậy đâu. Không dễ dàng vậy đâu. Gọi điện cho Vương Công Tử, bảo hắn chuẩn bị sẵn sàng, rồi dẫn Hà Hiền đến đây cho tôi. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Tôi ra lệnh, cuộc diễn tập bắn đạn thật của quân Bồ Đào Nha tại Macau bắt đầu ngay bây giờ. Mục tiêu là toàn bộ kẻ địch dám xâm nhập Macau. Cái gì? Viên Ngưng, Thuận Đức, Huệ Dương cũng đang xin chi viện. Hiện tại, chỉ riêng ở Trung Sơn và Đông Hoảng, toàn bộ đường sắt, đường bộ lẫn đường thủy đều bị tấn công. Lực lượng cơ động của Hồng Kông đã bị rút sạch từ lâu. Lấy đâu ra binh lực chi viện? Tướng quân, máy bay ném bom của quân đồng minh bất ngờ không kích, hỏa lực phòng thủ không đủ. Ngài phải xuống hầm trú ẩn nhanh lên. Bảo vệ quê hương, phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương. Cháu trai, đừng sợ. Đừng sợ. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau. Sawa Eisaku, anh còn muốn làm gì nữa? Muốn nhờ cậu Hà giúp tôi 3 việc nhỏ, được không? Thứ nhất, giao nộp lô vật tư chiến lược đại dấu. Thứ hai, khai ra toàn bộ tuyến đường ngầm vận chuyển vật tư kháng Nhật ở Macau và danh sách chi tiết tất cả phần tử kháng Nhật. Thứ ba, thừa nhận tiểu đội trưởng đội đặc vụ Sa Đảm Bu là người của cậu, là gián điệp do tổ chức kháng Nhật cài vào cơ quan Sawa. Sawa Eisaku cậu Hà, hay là nên gọi cậu là anh Hiền nhỉ? Chẳng phải mọi người ở Macau đều gọi cậu như vậy sao? Anh Hiền, trước khi trả lời tôi, e là cậu nên nghe thường.
Giọng nói của hai người trước. Anh Hiền, bây giờ trước mặt tôi đây có hai người. Hiện giờ trước đầu họ đều có một khẩu súng đã lên đạn chĩa vào. Lại đây bạn nhỏ, còn không mau gọi bố đi. Bố ơi, bố ơi. Con trai, con sao rồi? Con đang ở cùng ông nội. Con sợ lắm. Con trai, đừng sợ, bố ở đây. Bố ơi, cậu bắt trẻ con nói thì rõ ràng được gì chứ. Để tôi nói với con trai tôi. Để ông ta nói. Ông già, ông nhìn cho rõ vào. Muốn khẩu súng này không cướp cò thì tốt nhất là ngoan ngoãn vào. Khuyên Hà Hiền hợp tác với bọn tôi cho tử tế. Cậu yên tâm, con trai tôi chưa bao giờ dám không nghe lời tôi. Đừng sợ, cháu đừng sợ. Thế là tốt nhất. Bố, con cháu nhà họ Hà, Hà Hiền. Bố, con cháu nhà họ Hà, Hà Hiền. Hà Hiền có mặt. Liệt tổ liệt tông trên cao, trả lời đúng sự thật. Vâng. Ngày hôm nay việc làm ăn có gì dối trá không? Không có gì dối trá. Có thất tín không? Chưa từng thất tín. Những chuyện còn lại có phải chuyện nào cũng xứng với tổ tiên không? Con hổ thẹn. Với trời đất lương tâm không? Tổ tiên lương tâm trời đất. Trả lời bố. Mọi chuyện Hà Hiền không hề làm trái bổn phận, không hổ thẹn với lương tâm. Tốt. Thế mới là con cháu nhà họ Hà chúng ta. Cháu trai, cháu nói với bố đi. Bố, bố. Con không sợ. Bây giờ con chẳng sợ chút nào. Nổ súng, nổ súng, nổ súng bắn chết bọn họ, giết bọn họ. Con trai, bố. Đau lòng rồi à? Buồn khổ rồi à? Còn đau khổ hơn giết chính cậu vạn lần đúng không? Cậu đáng đời lắm Hà Hiền. Ai bảo cậu cứ đối đầu với tôi? Tôi muốn cậu hối hận cả đời phải hối hận vì hôm nay đã đối đầu.
với tôi. Anh Hiền, tôi là Tử Hiệp. Xin lỗi, các anh em đến muộn, khiến ông cụ và con trai anh bị hoảng sợ. Bé con, nào. Bố ơi, chú Tử Hiệp và mọi người đã bắn chết hết kẻ xấu rồi. Con và ông nội được cứu rồi. Hiền à, con yên tâm, hai ông cháu đều không sao, không bị thương. Cảm ơn. Cảm ơn các anh em. Đồ khốn, nổ súng đi. Sao anh không nổ súng? Chẳng phải nằm mơ cũng muốn giết hai Hiền này sao? Thì anh còn chờ gì nữa? Bắn đi. Vì anh chột dạ, vì anh sợ hãi, vì anh rõ hơn bất kỳ ai. Đế quốc giặc cướp, thứ kiêu hành hàng ngàn người xâm lược khắp nơi, đã sớm cùng đường bí lối. Tất cả những kẻ xâm lược và cướp bóc cuối cùng sẽ chỉ tự chuốc lấy diệt vong. Nếu giết một mình hại Hiền tôi là có thể cứu vãn mọi thất bại của các anh ở Macau, thì anh đã giết từ lâu rồi. Cần gì chờ đến hôm nay? Không tin thì anh tự xem đi. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Bảo vệ quê hương, bảo vệ quê hương. Phản đối phong tỏa, phản đối phong tỏa. Thề sống chết cùng Macau, thề sống chết cùng Macau. Sawa Aisaku à? Vâng, tôi là Tanaka Hisakazu. Theo tình hình điều tra, đặc biệt là với diễn biến hiện tại, Bộ Tư lệnh quân Viễn Chinh đã đưa ra quyết định chính thức ngừng truy cứu vụ ám sát Fukue Yasumitsu, đồng thời Hoàng quân rút lui toàn diện, lập tức gỡ bỏ phong tỏa quân sự đối với Macau để bảo toàn thể diện của đế quốc và hoàng quân. Cơ quan Sawa về danh nghĩa vẫn sẽ tiếp tục tồn tại ở Macau, nhưng thực tế hủy bỏ tất cả công việc. Điều anh cần làm bây giờ là ngừng tất cả hành động ngay lập tức, dẹp yên tình hình, chuẩn bị tiếp nhận điều tra nội bộ. Đi đi, cậu đi đi.
Bác sĩ Kha. Cảm ơn anh. Cút khỏi Macau, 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 cút khỏi Macau. Cậu quan trưởng, đưa tôi đi. Đưa tôi đi. Cậu quan trưởng. Lệnh của chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau chỉ phụ trách bảo vệ nhân sự Nhật rút lui an toàn. Người Trung Quốc không nằm trong đó. Tôi làm gì có cách gì? Cậu quan trưởng, tôi xin anh, hãy đưa tôi đi. Xin anh, hãy đưa tôi đi cùng. Cậu quan trưởng, cậu quan trưởng, bao nhiêu năm qua Tôi đã làm bao nhiêu việc dơ bẩn cho Hàn Quân. Tôi không có công lao thì cũng có công sức mà. Tôi đã đắc tội tất cả mọi người ở Macau. Tôi ở lại đây thì chỉ có con đường chết. Hãy đưa tôi đi, thiếu tá Samaguchi. Đưa tôi đi với. Đưa tôi đi với. Tôi không thể ở lại Macau. Hoàng Công Kiệt, đừng quên, lúc đầu chính cậu tự tìm đến tôi đấy. Một tên Hán gian bán đứng cả tổ tiên mình. Sớm muộn gì cũng phải nghĩ tới sẽ có ngày hôm nay. Cậu là đồ ngốc à?
sao qua Eisaku. Anh qua cầu rút ván phải không? Anh có tin bây giờ tôi bắn chết anh luôn không? Nổ súng đi. Bây giờ anh nổ súng đi. Nổ súng đi. Cứ để người Nhật Bản qua vậy à? Rốt cuộc chính phủ đang làm gì vậy? Không còn cách nào khác. Bồ Đào Nha là quốc gia trung lập, còn phải đảm bảo cho họ rời khỏi Macau an toàn. Đi thôi. Không lẽ anh Hiền cứ tha cho đám khốn đó như vậy sao? Yên tâm, trên cao còn có trời xanh. Trên đời này luôn có quả báo. Không, là anh sao? Buôn lậu ra biển, giá cả rõ ràng. Trả tiền. Nhổ neo. Chạy nhanh nhất có thể. Ông anh trả tiền sòng phẳng thế này. Chỗ đồ ăn với rượu này coi như tôi tặng anh. Hoàng Công Kiệt, đừng tấn công nữa. Anh tới nơi rồi. Đây là đâu vậy? Các người là ai? Đây là căn cứ kháng Nhật núi Ngũ Quế. Tôi là Âu Tân, đội trưởng đội 1, chi đội Châu Giang thuộc đội du kích kháng Nhật nhân dân Quảng Đông, Hoàng Công Kiệt. Bây giờ anh hãy thành thật khai báo những tội ác tày trời mà cơ quan sao qua cùng đội ngũ đặc vụ các anh đã gây ra. Hoàng Công Kiệt, tôi trốn được chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau, trốn được băng đại hầu. Không ngờ
lại rơi vào tay đội du kích cộng sản các người. Tất cả kiều bào hồi hương chuẩn bị giấy tờ, xác minh thân phận xong mới được lên tàu. Tất cả kiều bào hồi hương chuẩn bị giấy tờ, chuẩn bị giấy tờ, xác minh thân phận xong mới được lên tàu. Sao Esako đứng lại. Đây là hồ sơ thẩm vấn của tên Hán Giang Hoàng Công Kiệt. Bên trong đã khai chi tiết những tội ác tày trời của đại tá quân Nhật Bản Sawa Esako, phó cơ quan trưởng thiếu tá quân Nhật Yamaguchi Kumi ở khu vực Hồng Kông, Macau. Mời sở quân Pháp kiểm tra và ký nhận. Theo yêu cầu của chính phủ Macau, căn cứ theo hiệp ước dẫn độ, chi đội Châu Giang đội du kích cá Nhật nhân dân Quảng Đông chính thức bàn giao phạm nhân Hoàng Công Kiệt. Xác nhận đúng là phạm nhân. Thay mặt chính phủ Macau, tôi xin bày tỏ lời cảm ơn chân thành. Rốt cuộc các người định đưa tôi đi đâu? Đến ngã rẽ phía trước thì rẽ trái. Tôi muốn đi vệ sinh. Tất cả nghỉ ngơi 5 phút. Không thể đưa loại cặn bã tán tận lương tâm này ra trước vành móng ngựa. Đúng là đáng tiếc. Nhưng cũng không còn cách nào khác. Những năm qua, do chịu áp lực từ người Nhật Bản, chính phủ buộc phải nhẫn nhịn nhân nhường, làm quá nhiều chuyện không thể đem ra ánh sáng. Hoàng Công Kiệt biết quá nhiều, chỉ có thể xử lý như vậy. May mà nếu trời lồng lộng, thừa như khó thoát. Cậu Hà, kết cục mà cậu sắp đặt cho hắn cũng xem như là thích hợp nhất rồi. Ông chủ Lâm, đây, hoan nghênh, chúc mừng, chính bình, cảm ơn, chúc mừng nhé, chúc mừng, cảm ơn, chúc mừng nhé. Lâu rồi không gặp, cảm ơn. Hiền, mời vào trong, nào, cảm ơn. Ông chủ Lâm, lão Lữ, nghe nói các anh sắp về Hồng Kông mà, khi nào về vậy? Mấy ngày tới thôi, mua vé tàu rồi. Nghe nói cậu không định về Hồng Kông mà. Tôi vừa mới tiếp quản mấy khách sạn với cả nhà máy nước, đang bận tới mắt tới mũi đây. Với lại ở lại Macau chẳng phải cũng rất tốt sao? Tôi cũng đang định nói với cậu chuyện này đây. Hiền, cậu là người thông minh, xét về đầu óc làm ăn. Trong số những người từ Hồng Kông chạy sang Macau, mấy ai sánh được với cậu? Thực ra cậu hiểu mà, mấy năm nay thương mại Macau bùng nổ, thị trường phồn thịnh, là hoàn cảnh đặc biệt thời chiến. Giờ chiến tranh đã kết thúc, Hồng Kông vẫn sẽ là trung tâm thương mại và tài chính. Với uy tín và thực lực mà cậu tích lũy ở Macau mấy năm nay, chỉ cần quay về Hồng Kông, chắc chắn sẽ phát triển rực rỡ, tiền đồ vô lượng. Hiền à, anh nhìn thị trường mấy ngày nay đi. Bao nhiêu ông chủ đang thu dọn đồ đạc chuẩn bị rời đi rồi. Bao nhiêu công ty, cửa hàng, khách sạn đều đã đóng cửa nghỉ kinh doanh. Trên đường toàn là công nhân, nhân viên đi tìm việc. Nếu không phải anh tiếp tục tiếp quản nhà máy nước thì nó đã ngừng hoạt động rồi. Theo tôi thấy, anh theo tôi đi về thì hơn.
Ông chủ Lâm, Lão Lưỡng, cảm ơn ý tốt của hai người. Sau phồn hoa, Macau khó tránh khỏi những cơn đau sắp tới. Vì vậy Macau lại càng cần có người đứng ra gánh vác. Nhớ khi vừa đến Macau, tôi chỉ là một người tị nạn với hai bàn tay trắng, sống này chết mai. Chính những năm tháng ở Macau đã cho tôi cơ hội để tôi có được ngày hôm nay. Bây giờ Macau gặp khó khăn, tôi mà bỏ đi lúc này thì còn ra thể thống gì. Vậy nên tôi đã quyết định rồi, tôi sẽ ở lại Macau. Trước tiên tiếp quản những khách sạn, dịch vụ công cộng. Trước đây sử dụng nhiều nhân công, nhưng giờ đã ngừng kinh doanh, dẫn đến tình trạng thất nghiệp hàng loạt. Ít nhất cũng không để quá nhiều người dân đến cả cơm cũng không có mà ăn. Hơn nữa tôi tin rằng chỉ cần vững vàng cắm rễ ở Macau, hít thở chung một bầu không khí, cùng chia sẻ vận mệnh với mảnh đất này, tương lai của Macau nhất định sẽ lại rực rỡ huy hoàng. Hiền à, cậu vẫn là Hiền của ngày nào, luôn nghĩ cho những người yếu thế cần được giúp đỡ hơn mình. Được rồi, không nói mấy chuyện đó nữa. Công ty Nam Quang mà Chiến Bình mới mở là đơn vị được phía Bắc chỉ định. Sau này, lương thực dầu mỡ từ các khu giải phóng, than đá muối cùng đặc sản các nơi đều sẽ bán tại đây. Nhu cầu sẽ còn lớn hơn trước rất nhiều. Bao giờ các anh ổn định ở Hồng Kông rồi thì phải giúp đỡ bên này nhiều hơn đấy. Xem anh nói kìa, tôi không làm ăn với ai thì cũng phải làm ăn với anh Hiền thôi. Yên tâm đi, chỉ cần cậu lên tiếng, chúng tôi nhất định sẽ giúp hết sức mình. Cảm ơn, mời vào trong. Ông chủ Mã, anh Kha, cậu Hà, chúc mừng sự nghiệp phát triển từng bước thăng tiến nhé. Cảm ơn cậu Hà. À đúng rồi, anh Hiền, cậu Hà tới rồi, anh để mắt giúp tôi. Vậy tôi qua chào một câu. Được. Hồng Sân, anh Hiền, đến rồi à? Tôi còn chút việc, công tác chuẩn bị bên công ty mới của tôi bận bù đầu hết cả lên rồi. Tôi tới đường phong bì rồi đi ngay. Vậy à? Vậy để tôi tiễn cậu. Nghe nói cậu đã rời khỏi Liên Xương, có dự định gì không? Nhờ phúc của anh Hiền, mấy năm nay tôi phớt lên nhờ kinh doanh dầu hỏa. Càng mở rộng làm ăn càng hỗn tạp, việc phải làm ngày một nhiều. Tuy rất vất vả, nhưng lợi nhuận cũng không khá lắm. Mọi ngành kinh doanh của Macau đều đã rộng mở. Tôi muốn xem liệu có thể mở rộng kinh doanh ra các lĩnh vực khác nữa không, để sau này người dân Macau cũng được sống sung túc hơn. Học để mà dùng, vì dân phục vụ. Ý nghĩa này rất tốt đấy. Vẫn chưa biết có làm được không mà. Nói về việc kinh doanh thì trong thế hệ thanh niên Macau không ai sành sỏi hơn Hà Hồng Sân cậu được đâu. Anh Hiền lại chê cười rồi. Tôi làm gì có bản lĩnh đó. Tôi đâu có chê cười cậu. Hồng Sân, con đường tương lai của Macau sẽ không bằng phẳng. Rất cần những thanh niên tài giỏi như cậu tìm ra con đường phát triển thịnh vượng mới cho Macau. Cảm ơn anh Hiền coi trọng. Tôi sẽ cố gắng hết sức. Được. Vậy chúng ta cùng cố gắng vì ngày mai của Macau. Chính phủ Macau nhận được công hàm chính thức từ phía Đài Loan. Xét trên quan hệ song phương giữa Bồ Đào Nha và chính phủ quốc dân đảng, nghiêm cấm mọi thành phần xã hội Macau tổ chức bất cứ hoạt động chúc mừng nào. Sau khi đại biểu các giới bỏ phiếu bầu cử, Đại hội mừng Trung Quốc mới thành lập của đồng bào Macau sẽ do viện trưởng Bệnh viện Kính Hồ, ông Hà Lân đảm nhận vị trí chủ tịch. Sau đây, xin mời Chủ tịch Hà sắp xếp công tác cụ thể cho đại hội. Xin mời. Sau khi thảo luận, toàn thể đại biểu nhất trí long trọng cử hành đại hội chúc mừng vào lúc 9 giờ sáng ngày 20 tháng 11 tại nhà hát lớn Bình An trên đường mới. Sau đây tôi đề nghị anh Mã Vạn Kỳ, Phó Chủ tịch Hội Từ thiện Kính Hồ sẽ phụ trách chủ trì đại hội lần này. Xin mọi người xem xét đồng ý. Tiếp theo là ứng cử viên quan trọng nhất đại hội lần này. Chúng ta cần bầu ra một nhân vật tiêu biểu nhất Macau, thay mặt các giới Macau và dân chúng Macau gửi lời chúc đến nước Trung Quốc mới thành lập. Tôi đề nghị Phó Hội trưởng Tổng thư hội Trung Hoa tại Macau, Chủ tịch Hội Từ thiện Kính Hồ, Chủ tịch Hiệp hội Ngân hàng anh Hà Hiền đảm nhận trọng trách này. Xin mọi người xem xét đồng ý.
Cục trưởng Lạc Bách, anh đến đây làm gì? Tôi vừa nhận được mệnh lệnh từ thống đốc mới nhận chức Oliveira, cấm hoa giới tổ chức hoạt động chúc mừng lần này tại Macau. Dựa vào đâu chứ? Chính phủ có tư cách gì mà cấm hoa giới chúng tôi mở đại hội? Quảng dài tay quá rồi đấy. Đi, chúng ta đi nói lý với họ. Đúng, đi thôi, đi tìm họ thôi. Khoan đã. Bây giờ mọi người trăm công nghìn việc, sao phải lãng phí thời gian của nhiều người thế? Để tôi đi. Anh chính là Hà Hiền, đại biểu của khoa giới sao? Tôi đây. Chính phủ Macau đã phát lệnh cấm, nghiêm cấm tổ chức mọi hoạt động chúc mừng ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Macau. Các anh đã biết rồi phải không? Dĩ nhiên. Nhưng tôi muốn hỏi, lý do tại sao? Macau là thuộc địa của Bồ Đào Nha. Bồ Đào Nha chưa thiết lập quan hệ ngoại giao với chính phủ của Đảng Cộng sản. Dĩ nhiên Macau không nên chọn phe trước để tránh đi ngược lại chính sách ngoại giao của chính phủ. Toàn thể người Hoa ở Macau đều nằm dưới sự quản lý của chính quyền sở tại. Mọi lệnh cấm của chính phủ, toàn bộ dân chúng, trong đó có người Hoa, đều phải tuân thủ. Ngài Thống đốc, tôi tin rằng ngài nhất định có thể hiểu rằng tất cả người Hoa ở Macau chỉ có một tổ quốc, không có cái gọi là hai chính phủ. Người Hoa ở Macau luôn huyết mạch tương liên với tổ quốc. Chúc mừng tổ quốc được khai sinh thêm lần nữa là nguyện vọng và quyền lợi của mỗi người Hoa ở Macau, không hề liên quan gì đến Bồ Đào Nha và chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau. Các người chọn phe khi nào và lựa chọn ra sao? Vì vậy, lần này tôi đến đây không phải để xin phép. Tôi là người Hoa đại diện cho Macau, chính thức thông báo với ngài, đại hội chúc mừng nước Trung Quốc mới thành lập sẽ được tổ chức đúng kế hoạch. Tôi xin hết. Các người làm sao vậy? Một người Hoa dám cãi vã thẳng mặt với thống đốc, khinh thường chính phủ. Thế mà các người lại im thinh thít. Mấy người bị điếc hay bị câm cả rồi thế? Ngài Thống đốc, có lẽ ngài chưa thực sự hiểu rõ tình hình Macau. Tôi chỉ có thể nói với ngài rằng Macau không chỉ khác với các thuộc địa khác của Bồ Đào Nha, mà thậm chí còn khác với bất kỳ thuộc địa nào của các nước phương Tây trên thế giới. Bởi vì nơi này từ lâu đã không còn là chỗ để chính quyền thực dân có thể một tay che trời nữa. 96% dân số Macau là người Hoa. Hơn nữa, suốt những năm qua, bất cứ mệnh lệnh hay quyết sách hành chính nào của chính phủ mà không có sự ủng hộ của các đoàn thể lớn trong Hoa giới, có thể nói là cực kỳ khó thực hiện. Có chuyện này sao? Đó mới chỉ là quá khứ. Còn tương lai, ngài Thống đốc, sớm muộn gì ngài cũng sẽ thấy được. Sau lưng người Hoa ở Macau là một nước Cộng hòa Nhân dân hoàn toàn mới đang sừng sững. Hay
Thưa các vị đại biểu, 5 phút nữa sẽ chính thức bắt đầu. Mau an tọa đi. Bác sĩ Kha, tôi có một câu hỏi đã giấu trong đầu suốt nhiều năm, luôn muốn hỏi anh. Câu hỏi gì? Có lẽ anh biết rất rõ tôi muốn hỏi gì. Nếu là trước đây, tôi sẽ trả lời rằng tôi là một bác sĩ đặc biệt. Còn hôm nay, trước đây tôi không hỏi anh là vì không muốn anh khó xử. Còn bây giờ, hay thậm chí là trong tương lai, anh không cần phải trả lời nữa. Bởi vì cho đến vừa rồi tôi mới nhận ra tôi hoàn toàn không cần hỏi làm gì. Anh đã dùng chính con người anh và những việc anh làm suốt bao năm qua để cho tôi biết câu trả lời. Thưa đồng bào các giới tại Macau, đại hội mừng sự ra đời của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa và chúc mừng chính phủ nhân dân Trung ương xin chính thức bắt đầu. Sau đây, trân trọng kính mời Phó Hội trưởng Tổng Thương hội Trung Hoa tại Macau, Chủ tịch Hội từ thiện Kính Hồ, Chủ tịch Hiệp hội Ngân hàng anh Hà Hiền, đại diện cho Macau và toàn thể đồng bào người Hoa phát biểu chúc mừng ngày nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa ra đời.伴随你，自由和善在心中。